thọt lé chè lá đó nó chè lá đây lá luôn nữa lùi gì lý nhổ nè trăm ngày còi nữa lỡ lá mua sao chè họ không chè lá đây chè họ họ đây chè bom tin cho lá khỏi á ngọt miên lùi gì ôn lùi gì lý lá mưa xanh mau bỏ khỏi á bỏ chè bỏ khỏi á cái lắp của bán nó làm nữa mưa bật chanh mặt thêm môi nữa bỏ tầm mốc cái gói tầm mốc em đóng năng giặt miên mò miên ấy giặt đấy ở ngay thì mất kia giặt bọc có ba đấy từ ngay thì nữa ông mình lại che khói ồn là lát rồi khói sờ bái nào bỏ khói bốc đây thì bị đo ngay tới cha đây cho chú hơn chú nhỏ chắc chở đấy ổn thật lá nước túc lá tên là lá chặt giật ní bọc ba mùi túc rồi này thì tỏi chè chặt bọc ba lượt túc á bọt chứ tầm mục cái hao đom tinh sọc tu hao đom tinh bọ từ khỏi nên là lạt tục nắng phần nắng mẹ nó ổn tục phần nắng kia mà ô là hai bạn cơ chị tục mà đã
cái đá chờ rồi Ê, nhau là đúng không? áp tung nâng tần nắng đi tung tần nắng đi mà giờ hào quê nhỉ sao chơi hai lần ngó à nó tiền hai lắm mới tập đẹp mình lên tất này họ ngái à ôn
Wah, saya lato angan. Ah, saya lato angan. Kamu. Kamu. Trời. Ê à. Dạ cây ơi. Mà tao Anh lắm cho hai cái tay lại cho hai cái này. mà tao này. Được. Chút biết.